Triệu Lệ Dĩnh đang gọi video cho con trai thì bất ngờ Phùng Thiệu Phong xuất hiện, phản ứng của cô ấy rất chân thực, kết thúc một cuộc hôn nhân như trong truyện cổ tích không đáng sợ, điều đáng sợ là mất đi dũng khí để định hình bản thân. Triệu Lệ Dĩnh chứng minh bằng hành động của mình rằng ly hôn không phải là kết thúc mà là khởi đầu của sự tái tạo bản thân, chủ động quay lưng khi mọi việc không theo ý muốn, phát triển trong sự nghiệp và vai trò làm mẹ, và biến sự kết thúc của một mối quan hệ thành sự nâng cấp thương hiệu cá nhân. Cuộc sống không bao giờ dừng lại vì bất cứ ai, nhưng bạn có thể thay đổi bước nhảy của mình. Trong thời đại mà ngoại hình và sự nổi tiếng trên mạng song hành cùng nhau, chúng ta đã chứng kiến quá nhiều cuộc hôn nhân cổ tích tưởng chừng như hoàn hảo nhưng lại lặng lẽ tan vỡ. Điều thực sự khiến chúng ta xúc động không phải là những cuộc chia tay và hàn gắn trên báo chí, mà là cách một người định nghĩa lại cuộc sống của mình sau khi trải qua những thay đổi lớn trong các mối quan hệ. Điều tôi muốn nói đến là hôn nhân không phải là kết thúc, khoảnh khắc chia tay cũng có thể là một khởi đầu hoàn toàn mới. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một ví dụ nhỏ về chủ đề này, nhưng việc xem xét hành trình cuộc đời cô ấy có thể khiến bạn suy nghĩ lại về bản thân mình, vượt ra ngoài khái niệm mối quan hệ thân mật. Phản ứng đầu tiên của nhiều người khi chứng kiến những cuộc hôn nhân và ly hôn chóng vánh của người nổi tiếng là tình cảm của họ đã phai nhạt, nhưng nếu nhìn kỹ hơn, tình cảm chỉ là một phần của mối quan hệ. Đằng sau đó là những điều vô hình và khó dung hòa hơn, nhịp sống, sự trưởng thành ngầm và những giá trị ưu tiên. Triệu Lệ Dĩnh là một ví dụ điển hình của người tự mình nỗ lực. Xuất thân từ vùng quê không có quen biết, cô đã vươn lên từ những vai phụ nhỏ đến vai chính nhờ sự kiên trì, nỗ lực không ngừng và nghị lực phi thường. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại có nguồn lực và xuất thân gia đình giàu có, việc trở thành diễn viên đối với anh ấy giống như một sở thích và sự lựa chọn hơn. Bạn đang đi trên con đường núi gập ghềnh, còn anh ấy đang trên chuyến tàu cao tốc, cả hai đều đang trên đường đi, nhưng quan điểm của họ về phong cảnh và những điểm dừng chân trên đường lại hoàn toàn khác nhau. Ví dụ, tôi có vài người bạn, một người là tín đồ kinh doanh cuồng nhiệt, làm việc hơn 10 tiếng mỗi ngày, bắt đầu từ con số 0, người kia là người thừa kế một doanh nghiệp gia đình, quản lý nguồn lực và tận hưởng thành quả lao động từ khi còn trẻ. Họ kết hôn được 3 năm và ly thân trong hòa bình, vì một người cho rằng cuộc sống không nên chỉ toàn công việc, trong khi người kia tin rằng không làm việc hết công suất là lãng phí thời gian. Vấn đề không phải là ai đúng hay sai, mà là họ không đồng điệu. Ngay cả tình yêu bền chặt nhất cũng có thể bị bào mòn bởi những ma sát trong cuộc sống hàng ngày. Nhiều người sợ ly hôn vì nó dường như là dấu hiệu của những mối quan hệ thất bại và cuộc sống không ổn định. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã cho chúng ta thấy qua chính lựa chọn của mình rằng rời đi không có nghĩa là mất mát. Cô ấy không dừng lại sau khi mối quan hệ kết thúc mà nhanh chóng tập trung vào sự nghiệp, đồng thời chủ động lên kế hoạch dành thời gian cho con cái. Lý do rất đơn giản. Dù bạn đang trong hôn nhân hay đã ly hôn, điều thực sự đảm bảo một cuộc sống ổn định chính là quyền lực mà bạn nắm giữ. Quyết định thuê một căn hộ để nuôi con sau khi sinh của Triệu Lệ Dĩnh là một ví dụ điển hình về sự chủ động. Cô ấy không hoàn toàn dựa vào sự sắp xếp của ekip sản xuất mà tự tạo ra những điều kiện phù hợp nhất cho bản thân. Khả năng này quyết định chất lượng cuộc sống của bạn nhiều hơn cả tình trạng hôn nhân. Nếu bạn cũng đang trải qua giai đoạn khó khăn trong mối quan hệ, thay vì cứ mãi nghĩ lẽ ra mình không nên chia tay, hãy tự hỏi liệu bạn có thể kiểm soát được tình hình sau khi chia tay hay không. Thu nhập, các mối quan hệ xã hội và cách bạn đối phó với vấn đề có đủ để giúp bạn vượt qua mỗi ngày một cách bình tĩnh và không hoảng loạn không? Tôi biết có thể bạn đang nghĩ rằng những bà mẹ đơn thân sau ly hôn phải đối mặt với áp lực rất lớn, không có chỗ cho sự phát triển. Hãy xem xét một chi tiết. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ công khai chia sẻ ảnh con mình, điều này sẽ làm giảm đáng kể độ nổi tiếng đối với một người nổi tiếng. Nhưng cô ấy chọn hy sinh sự chú ý của công chúng để đổi lấy sự riêng tư, phản ánh sự thay đổi trong nhận thức về vai trò của mình. Cô ấy không chỉ là một nhân vật của công chúng mà còn là một người mẹ cần tạo ra cảm giác an toàn cho con mình. Sự thay đổi về bản sắc này có thể khiến một người trở nên kiên nhẫn và quyết tâm hơn. Con cái không phải là gánh nặng, mà là động lực thúc đẩy sự phát triển không ngừng của họ. Nhiều phụ nữ, sau khi làm mẹ, lần đầu tiên nhận ra rằng họ có khả năng làm được nhiều hơn những gì họ tưởng tượng. Tại nơi làm việc, họ vững vàng hơn so với trước khi kết hôn. Trong cuộc sống, họ quản lý cảm xúc tốt hơn. Nói cách khác, sự trưởng thành thực sự không phải là việc già đi, mà là việc chịu trách nhiệm cho một cuộc sống khác và tìm thấy niềm vui trong đó. Kể từ khi ly hôn, các tác phẩm của Triệu Lệ Dĩnh liên tục được đón nhận nồng nhiệt và tình trạng ổn định của cô đã khiến dư luận ngạc nhiên, thậm chí còn được bàn tán nhiều hơn trước khi kết hôn. Lý do là công chúng sẽ không mãi quan tâm đến chuyện hôn nhân của bạn, mà sẽ tiếp tục chú ý đến quá trình trưởng thành của bạn. Tôi có linh cảm mạnh mẽ rằng Triệu Lệ Dĩnh rất có thể là người vợ hoàn hảo mà Phùng Thiệu Phong sẽ từng có. Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác từ một cô gái ngọt ngào thành một nữ hoàng phim truyền hình, và sự nghiệp của cô ấy còn thăng tiến hơn nữa sau khi ly hôn, với hàng loạt phim truyền hình ăn khách và những lần xuất hiện lộng lẫy trên thảm đỏ. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong lại có ít tác phẩm và chỉ có thể dựa vào lịch sử hôn nhân của mình để thu hút sự chú ý. Sự khác biệt giữa họ khẳng định câu nói, đơn giản là hối tiếc cả đời.
So sánh những cặp đôi đã chia tay trong làng giải trí Trung Quốc, không cặp nào gợi lên cảm giác tiếc nuối như Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh hiện đang rực rỡ và cô ấy đang ở đỉnh cao phong độ. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong có rất ít tác phẩm và sự nổi tiếng của anh ấy hoàn toàn dựa vào cuộc hôn nhân trong quá khứ. Câu trả lời đã quá rõ ràng, hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, chỉ xét về ngoại hình và vóc dáng, cô ấy chắc chắn là đỉnh cao của những cô gái ngọt ngào trong làng giải trí Trung Quốc. Với gương mặt trẻ trung và má lúm đồng tiền duyên dáng khi cười, Triệu Lệ Dĩnh toát lên vẻ gần gũi, ngay cả khi đã ngoài 30 tuổi, cô vẫn có thể dễ dàng hóa thân vào nhiều nhân vật trẻ trung khác nhau. Vóc dáng của cô cũng vô cùng quyến rũ, dù trong bộ váy hốt cơ chua trên thảm đỏ hay trang phục thường ngày giản dị, cô đều toát lên vẻ thanh lịch độc đáo và sống động, vẻ đẹp dường như không cần nỗ lực. Điều đáng chú ý hơn nữa là vẻ đẹp của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là vẻ bề ngoài, kỹ năng diễn xuất chuyên nghiệp mới là tài sản thực sự của cô. Từ vai diễn đầu tay trong Huyền thoại Lỗ Chân đến việc khẳng định vị trí là một nữ diễn viên hàng đầu với Câu chuyện Minh Lan, và giờ đây là nữ hoàng phim truyền hình. Thành công của cô trong ngành giải trí hơn một thập kỷ qua không phải là do may mắn. Hãy lấy những tác phẩm gần đây của cô làm ví dụ. Vai diễn khách mời của cô trong vai phản diện Thiên Thần Mộng Tan trong sao Huyền thoại giả Điêu Sao, chỉ với khoảng 3 phút xuất hiện trên màn ảnh đã khiến sự xuất hiện đầy ấn tượng của cô trong chiếc váy đỏ lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội, tạo nên tiếng vang lớn và thậm chí làm lu mờ cả nam diễn viên chính. Tiếp đó, bộ phim Sao Thành Phố Nhỏ, sự kiện lớn sao, đóng cùng Hoàng Hiểu Minh đã lập tức trở thành hiện tượng ngay khi ra mắt. Chỉ trong vòng 20 phút sau khi phát hành, độ phổ biến của phim trên nền tảng này đã vượt qua 22.000 lượt xem, dẫn đầu bảng xếp hạng và thậm chí còn được CCTV chứng nhận là vua của năm, một thành tích mà ít ngôi sao nào trong toàn ngành giải trí Trung Quốc có thể sánh kịp. Bên cạnh những thành tựu sự nghiệp đáng nể, tính cách của Triệu Lệ Dĩnh đã chinh phục vô số người hâm mộ. Từ một cô gái thôn quê trở thành một ngôi sao hàng đầu, tinh thần bất khuất của cô là điều mà nhiều nữ nghệ sĩ được nuông chiều không có được. Sau khi ly hôn, cô không chìm đắm trong đau khổ mà dồn hết năng lượng vào công việc, sống một cuộc sống mạnh mẽ và tỉnh táo hơn, trở thành hình mẫu phụ nữ mà vô số phụ nữ mơ ước. Thật đáng tiếc khi Phong Thược Phong đã không trân trọng một người phụ nữ tuyệt vời như Triệu Lệ Dĩnh. Khi họ tuyên bố kết hôn, vô số người đã chúc phúc, nhưng cuộc hôn nhân chỉ kéo dài hơn 2 năm. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Phong Thược Phong bị đình trệ, các bộ phim truyền hình của anh ấy hoặc thất bại thảm hại hoặc hầu như không gây được tiếng vang, và anh ấy dần biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh đang thăng hoa với những bộ phim truyền hình ăn khách tỏa sáng trên thảm đỏ và nhận được vô số hợp đồng quảng cáo, trở thành hình mẫu cho những người phụ nữ độc lập, trong khi Phong Thược Phong chỉ thỉnh thoảng xuất hiện trên các chương trình giải trí. Tôi tự hỏi liệu Phong Thược Phong có bao giờ hối tiếc khi nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh bây giờ, với những bộ phim truyền hình ăn khách và sự ngưỡng mộ của vô số người hâm mộ. Liệu anh ấy có hối tiếc vì đã không nắm tay cô gái tài năng, sáng giá ấy? Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành một người phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp, đạt được nhiều thành công và nuôi dạy con cái thành công. Sự kiên cường và độc lập của cô ấy rất đáng ngưỡng mộ. Tình cảnh của Phong Thiệu Phong phức tạp hơn và những vấn đề hôn nhân của anh đã trở thành tâm điểm chú ý của công chúng. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có thể hòa giải với Phong Thiệu Phong hay không là một câu hỏi khó trả lời. Suy cho cùng, mỗi người đều có con đường và lựa chọn riêng trong cuộc sống. Nếu Triệu Lệ Dĩnh thực sự quyết định bắt đầu lại thì cô ấy có thể cân nhắc việc tái hợp với Phong Thiệu Phong. Nhưng nếu cô ấy đã tìm thấy hạnh phúc của mình, thì cô ấy có thể chọn cách bước tiếp. Dù thế nào đi nữa, chúng ta đều hy vọng cả hai có thể sống cuộc sống mà họ mong muốn. Bạn có thể coi đây như một quá trình tái định vị thương hiệu. Khi một mối quan hệ kết thúc, hãy dành ít thời gian hơn cho những lời giải thích thụ động và nhiều thời gian hơn cho sự sáng tạo chủ động, cho phép người khác nhìn nhận bạn với một hình ảnh mới. Hãy chuyển mình từ người yêu của người này người kia thành một nhân vật tiêu biểu trong một lĩnh vực nhất định. Đây là chìa khóa để xây dựng một thương hiệu cá nhân bền vững. Điều tương tự cũng áp dụng cho cuộc sống của chúng ta. Khi bạn trải qua nỗi đau tan vỡ hoặc ly hôn, đừng mãi chìm đắm trong quá khứ. Thay vào đó, hãy tạo ra những câu chuyện mới, học một kỹ năng mới, hoàn thành một dự án hoặc thử một cuộc phiêu lưu, nhanh chóng thay đổi hình ảnh của bạn trong các mối quan hệ xã hội và tại nơi làm việc. Đây là cách tốt nhất để bước tiếp.